Cái đầu cắt móng tay này có thể cắt cho bé cũng được, bởi vì cái lưỡi dao của nó mọi người có thể xem nè, nó được giấu phía bên trong như thế này, nó cắt rất là an toàn, mình không có cần phải dòm mà mình vẫn cắt được luôn nha. Và tích hợp thêm một cái đầu mài nè, mình chỉ cần nhấn một nút bên đây thì nó sẽ bật cái chức năng mài ha, mình chỉ cần đưa tay vào thì nó sẽ tự động mài cho mình luôn. Tích hợp thêm một cái đèn led khi mà mình cắt thì sẽ dễ dàng thấy hơn ha. Và sau khi mà cắt xong thì móng tay nó sẽ được đựng phía bên trong đây nè, nó sẽ không có bị văng tung té ra phía bên ngoài sàn. Thì bạn nào mà cần một cái đồ cắt móng tay chuyên dụng như thế này có thể bấm vào dấu hàng dưới góc trái nha.